Hết những quả to rồi, chắc phải đi ra ngoài kia để xem này. Trên kia có quả chín không nhỉ? Để đi xem một vòng xem, để tìm quả chín bán cho được giá. Quả xanh này không được giá cao lắm. Quả chín ít nhựa hạn.
mình cứ để ba quả chín này ở trên này, xong đi xem một vòng nữa xem có quả nào chín không để cắn nốt. Xong chắc đầy gùi rồi còn mang đi bán nữa, sợ nặng không gùi được. Đây có quả chín. Quả đu đủ này to thật đấy. Quả này chắc mình bán 15.000 quả này, không biết có ai mua không nhỉ. Cứ vặt về xong tính. Quả to thật đấy. Chín rồi, bắt đầu là ương rồi. Cũng chắc đầy gùi rồi. Về mình cho thử vào gùi xem đầy chưa, mình sẽ thừa. Những quả này dài và đẹp quá. Chắc mình vặt về đi bán chắc được. Chắc cũng đầy gùi rồi, nên mình đi về không tham nữa.
Còn đi chợ bán nữa. Thối chắc cũng không bán được, hay mình ăn thử xem có ngon không. Ui, ngon đấy, đủ đủ thơm rồi đấy, mình ăn thử xem thế nào.
Ôi ngon thế. Ngon quá. Những quả kia trên ngon lắm. Chắc còn nửa quả này thì đi đường mình ăn nữa. Ăn nửa quả này ngon. Mình đi chợ không sợ muộn mất. Tuấn à? Mà anh Tuấn, anh có chuyện gì xảy ra vậy? Thật ra nhiều chuyện lắm ạ. Bây giờ anh không tiện ngồi nói chuyện đấy lâu. Anh muốn nhờ em một việc. Em thông cảm cho anh nhé. Trong bộ dạng này hôm nay, anh cũng muốn gặp riêng em. Có chút chuyện muốn nhờ em. Có gì thì anh nói đi. Trước hết tôi là công an, có gì thì tôi sẽ giúp đỡ anh. Thế anh nói luôn nhé. Đây là USB. Tất cả các bằng chứng mà của tên Hoan đã phạm tội ở trong này. Anh muốn em điều tra giúp anh. Đây là USB. Từ trước anh thu thập vào hết trong USB này rồi. Bây giờ anh muốn em điều tra tay Hoan đấy để bắt hắn phải chịu tội những gì mà hắn đã gây ra. Vậy thì em hiểu rồi. Mọi chứng cứ anh thu thập ở đây đúng không? Tôi sẽ giúp anh điều tra về tội phạm Hoan này. Anh thu thập bằng chứng này có nguồn gốc rõ ràng không? Có em ạ. Đây là anh thu thập đầy đủ trên giấy tờ hết đấy. Không thu thập bằng chứng rõ ràng mà tôi rất khó để xử lý cho anh. Tuy chúng ta là anh em, mọi quy tắc làm việc của em thì em phải thu thập bằng đủ chứng cứ thì bọn em mới làm việc được với anh. Ok, anh hiểu. Nhưng mà trong việc lần này anh nhờ hết vào em. Nhưng mà anh cũng nói trước với em là tay Hoan này không phải là một người đơn giản. Hắn rất là mưu mô và sạch quyền. Nên em rất đề phòng và cẩn thận nhé. Việc này anh cứ yên tâm. Tại sao anh lại trong bộ dạng này? Hắn có sự việc anh. Nhưng mà anh bây giờ anh chỉ muốn xuất hiện nên để xem mà hắn đã bị
nếu bây giờ anh còn sống, nếu mà tin tức anh để lan rộng ra thì anh có thể nguy hiểm đấy. Anh hiểu, nhưng anh phải làm như vậy. Anh không muốn Hoan hãm hại người khác ấy. Điều anh lo sợ nhất là sợ hại đến Tử Mẫn. Cô ấy là ai? Cô ấy là người yêu của anh. Vậy em hiểu rồi. Anh muốn em giúp anh người giám sát cô ấy đúng không? Ừ đúng rồi em ạ. Em cho người bảo vệ cô ấy giúp anh nhé. Cô ấy, nói chung là cô ấy không có tội gì trong vụ này. Sau này là tất cả những vụ liên quan đến Hoan rửa tiền qua dự án nông nghiệp, nếu mà vụ này mà khui ra, anh sẽ phải đi tù và mặt cả tập đoàn của anh sẽ bị sụp đổ. Rồi. Vậy tôi sẽ trình báo lên cấp trên. Trong thời gian này thì anh sẽ ẩn trốn mà không xuất hiện với công chúng. Có việc gì liên hệ đến tôi, rồi anh nhớ chưa? Được, anh hiểu. Vậy rồi, ok. Em sẽ cho người đi xử lý luôn. Em nghĩ anh không nên ở đây quá lâu. Em sẽ cho người theo dõi cả anh nữa. Anh hiểu không? Anh cảm ơn em nhé. Anh thật sự nhớ hết rồi em. Anh cứ đi trước đi. Có gì tôi sẽ làm cho anh. Anh đi trước nhé. Bác lấy một quả lát. Dạ vâng ạ. Bác lấy quả chín hay quả xanh ạ? Bác lấy quả xanh. Vâng. Bác phải thắng được chín. Cái nam hay nào cũng tươi lắm. Dạ em lấy quả. Đấy. Quả xanh thì quả chín đi. Quả chín này ăn. Quả xanh. Em phải bọc đây cho nó đỡ nhựa. Rất là rất cho bán 5.000 một quả. Cho cô 4 quả nhé. Cho cô quả xanh. Đó thì con bác quả lấy mấy quả. Cô lấy hết à cô?
chắc mình không nên đến gần cô ấy. Đến gần cô ấy sẽ gây nguy hiểm cho cô ấy. Đang bán hàng mà lại mưa thì phải về nhanh. Alo, cậu Tùng à? Có đang không? Cậu qua quán cũ dưới chợ đón tôi. Để tôi đi xem mấy dự án ở trên phố mới. Rồi tôi đợi cậu ở quán. Em ơi, cà phê của em đây. Em cảm ơn ạ. Cho em thanh toán. Chị xem nhận được chưa chị? Ok, em chuyển ok. Vâng. Em ngồi uống nước đấy à? Vâng. Tôi có thể ngồi uống nước với em được không? Dạ vâng, anh ngồi đi. Thật trùng hợp quá nhỉ? Thật sự là anh thấy Vân lúc nào cũng chăm chỉ cho công việc. Dạ vâng, cũng vẫn là công việc hàng ngày của em thôi anh ạ. Anh thấy dạo này như Vân cũng tập trung vào công việc nhiều quá hay sao nhỉ? Mà anh cũng nghe nói hình như công ty Tuấn dạo này cũng bị trục trặc cái gì đúng không? Hoan đang nói gì vậy ạ? Chứ em nghĩ chắc anh nhầm rồi đấy. Công việc của công ty em vẫn cứ diễn ra thuận lợi anh ạ. Thôi em đừng có giấu anh nữa. Thì mọi người là đồn sếp Tuấn của em đã mất tích. Nhưng mà một người như Tuấn không bao giờ phải mất tích được như thế. Có thể là sếp em đang cần một chút thời gian riêng tư ạ. Hơn nữa, đây cũng là chuyện của nội bộ công ty em. Không cần anh phải bận tâm đâu ạ. Nội bộ ư? Anh thấy Vân là một cô gái giỏi. Thật sự anh rất tiếc cho em một tài năng khi mà bị lãng quên. Anh muốn Vân về làm cho anh. Sắp tới anh có rất nhiều dự án mới. Và nào Tuấn bây giờ hiện tại cũng không có công ty. Em sang công ty anh sẽ có nhiều dự án để cho em làm việc và phát triển hơn. Anh Hoan này, cảm ơn về lời mời của anh. Nhưng thật ra thì tôi chưa bao giờ có ý định rời khỏi chỗ đứng của mình cả. Em vẫn cố chấp vậy à?
Em nghĩ Tuấn sẽ còn quay lại để điều hành công ty à? Em vẫn tin rằng khi anh ta mất tích có thể điều hành được công ty không? Anh đang ám chỉ điều gì đấy anh? Anh không ám chỉ điều gì cả. Khi một người mà đã không còn trên cái thương trường này rồi thì công ty cũng chả vận hành được đâu. Anh rất quý Vân, thật sự anh muốn Vân về làm cho công ty anh. Bởi vì là một người như Vân mà không về làm công ty anh thật sự là lãng phí tài năng. Anh Hoan, có phải anh biết gì về việc sếp của em vắng mặt không ạ? Tại vì càng nghe anh nói chuyện thì em càng cảm giác như anh đang biết hết mọi chuyện ạ. Anh chỉ nói chuyện vậy thôi. Sếp của em đi đâu mà làm sao anh biết được. Em muốn biết thì em phải tự đi tìm hiểu thôi chứ. Càng nghe em nói chuyện thì tôi càng cảm giác như là anh có liên quan gì đó tới vụ việc lần này. Anh chỉ nhìn xa hơn một chút thôi chứ anh không biết gì trong cuộc việc này cả. Anh Hoan này, tôi nói thật nhé, nếu như anh có liên quan gì tới vụ việc lần này thì tôi khuyên anh là nên dừng tay lại đi, bởi vì đừng để mọi việc đi vượt quá tầm tay. Em không đủ tuổi để nói chuyện với anh như vậy. Thật sự chỉ cần một cú điện thoại của anh là tất cả mọi thứ công việc của em sẽ không còn là như thế nữa đâu. Anh Hoan này, tôi biết là anh có thể làm được nhiều thứ, nhưng anh không bao giờ có thể làm điều gì khiến tôi phản bội người tôi đã tin tưởng được đâu anh Hoan ạ. Tin này, niềm tin không thể nuôi sống được em đâu. Có thể là nó sẽ nuốt chửng em. Nếu như niềm tin khiến tôi bị nuốt chửng thì tôi cũng vẫn chọn giữ nó ở lại, vì ít nhất tôi biết là tôi không đứng về phía những kẻ làm điều sai trái. Tôi biết em đang nói những cái điều này là ám chỉ tôi, nhưng mà em sai rồi. Tôi chỉ đang nói về những kẻ gây ra đau thương cho người khác rồi lại giả vờ như đang quan tâm thôi, chứ tôi đâu có ám chỉ ai đâu anh Hoan. Vâng, em hãy cẩn thận cái lời nói của em. Đôi khi biết nhiều quá sẽ không tốt đâu em ạ. Cảm ơn anh đã nhắc nhở, nhưng đôi khi không biết nhiều mới là điều nguy hiểm đấy anh ạ. Xin lỗi anh, tôi đang đợi bạn. Thế thì em ngồi đi. Không biết anh Tuấn giờ đang ở nơi đâu rồi. Cũng chả có tin tức gì của anh ấy nữa. Cũng không thấy cô Hương gọi điện gì cho mình. Liệu anh ấy có đang xảy ra chuyện gì không? Cô Hương có đang giấu mình không? Mình phải làm gì bây giờ? Trời cũng muộn rồi. Mình còn đi chợ nước rau xong rồi còn nấu cơm ăn cơm nữa. Cả sáng rồi không ăn gì. Mong là anh Tuấn không làm sao cả. Cút của mình ở kia. Rau của mình mặc đẹp đấy.
chắc là sắp có rau ăn rồi. Rau cải thảo này chắc mình trồng xen với cây tỏi này chắc vẫn được. Đẹp rồi đấy. Hy vọng gà sẽ không vào đây để ăn nữa.
Thank you.